Tiếng Anh khi bạn check-in ở khách sạn. Hello, I have a reservation on the phone. Xin chào, tôi có đặt phòng dưới tên Phong. Hello, I have a reservation on the phone. Hello, I have a reservation on the phone. Hello, I have a reservation on the phone. Is it possible to upgrade my room? Tôi có thể nâng cấp phòng được không? Is it possible to upgrade my room? Is it possible to upgrade my room? Is it possible to upgrade my room? Where can I leave my luggage? Tôi có thể để hành lý ở đâu? Where can I leave my luggage? Where can I leave my luggage? Where can I leave my luggage? Do you have any recommendations for nearby restaurants? Bạn có thể giới thiệu nhà hàng nào ở gần đây được không? Do you have any recommendations for nearby restaurants? Do you have any recommendations for nearby restaurants? Do you have any recommendations for nearby restaurants? Could you call me a taxi, please? Bạn có thể gọi một chiếc taxi cho tôi được không? Could you call me a taxi, please? Could you call me a taxi, please? Could you call me a taxi, please? When is checkout time? Giờ trả phòng là lúc mấy giờ? When is checkout time? When is checkout time? When is checkout time? What's the Wi-Fi password? Mật khẩu Wi-Fi là gì? What's the Wi-Fi password? What's the Wi-Fi password? What's the Wi-Fi password? What time is breakfast served? Bữa sáng được phục vụ lúc mấy giờ? What time is breakfast served? What time is breakfast served? What time is breakfast served? Vậy là hết bài. Bạn thắc mắc điều gì về tiếng Anh? Nói mình nghe trong phần bình luận bên dưới. Mình là Dĩ Lê và đây là EngBits. Hẹn gặp bạn lần sau.